Dù khá thành công trên thị trường âm nhạc, thậm chí cán mốc kỷ lục 1,4 tỷ lượt xem, nhưng gần đây Justin Bieber lại phải đau đầu với ca khúc Sorry. Anh đã bị một ca sĩ tự do đệ đơn kiện vì đã sử dụng trái phép đoạn nhạc dạo trong ca khúc do chính cô sáng tác. Kylie Jenner, nữ ca sĩ tự do, đã cáo buộc Justin Bieber và những người cộng sự của anh vi phạm bản quyền khi sử dụng đoạn nhạc dạo trong ca khúc Ring the Bell do chính cô sáng tác. Cô cho rằng Justin Bieber đã sử dụng đoạn nhạc dạo ở giây thứ 8 và một số đoạn khác trong ca khúc Sorry. Sorry là ca khúc mới nhất nằm trong album Purpose, thu hút hơn 1,42 tỷ lượt xem trên YouTube. Dino cho biết thêm cô đã liên lạc với Justin Bieber để đưa ra giải pháp, nhưng Bieber đã phớt lờ và từ chối thảo luận.